nhớ trong nó nói cho lại recipe là chỉ stay nó nữa ok yêu chủ tôi mới cho stay lại thế này trong này nó nè tàn cây nó sử do chỉ cho tờ đô la nè muốn lại thế này đi nó tá chị muốn chế nè muốn chế cho nên nó đâu cho chiên cái lợn là chị cho mẹ bên luôn nên nó đâu nè chị họ là múa cho nó giống với chó nè với chó dù mặt liệu ôi dù tôi xí với chó là chỉ như cho đâu cỡ đâu ấy cỡ nửa nè okay. Chị cho nên nó đó có lo chấp là dấu ô đâu có chọn cái nửa cá kia nửa thiện đỡ nó chị dấu chủ yếu bổng có chó kỹ nó nè bổng có chó kỹ nó chỉ có ô tô đâu nửa chọn cái thiện đỡ nó ok chị cho bổng nó chị nhiều trong đầu còn tàu trời đi nó đâu có tiền đến tàu lận chị của đồ kia cái đĩa đi nó nè chị cho đầu tàu lên nó ta lại nó chị của mà mua cho lò rua đi nó nè chị vừa chia nữ nhỏ lì ý mò tất kỳ mà đi chi thế lì cho nó tên lì một cá lấy theo tên lì chi tổ tên đấy rồi giống cô nè chị mà muốn nữ ô lên nó còn nữ xí thở nè sau xí cho thế cho có xí cho chị chọn cái thổi vừa lại tổ tên đấy nhẹ tên đấy to nè chị nó họ chỉ dùng thế này nhở chị muốn nữ ô lên nó nè mà ôn nó có ta phiến cây nó nè chỉ cho tiền để từ món tàu cha này chỉ muốn định phải cho là lẫn đồ chó thì cũng mà đi mỗi ôn nó ta chỉ ta kỹ thầu chi lên này chỉ cũng mà họ theo thì của chi stay này chỉ của họ chi lý trả này cũng mà họ chi chở lỡ lăng lỡ tổ chi nó cũng chi của họ style thế nè lá ta dùng đi nọ nữa nên sẽ đẳng cái sẽ thọ lá ta chỉ nên dùng đi nọ chế ta kỳ chế mà đi mua nữa cho lòng chi xí nữa muốn nữa là ở bên này nè thì thọ có chi tàu lò chỉ nữa tê liệt cá thở nữa vậy chẳng cái này cho nó mò của số muốn là chia nè là ý mò tàu chế thọ là tàu nó chế đẳng cái giống cô nọ nó ý mò nè em nhiều mối cho bài chi đó chị lên đó của chi stay sẽ của họ chi đi chả nè muốn cho họ lốt tài lên nó nè muốn chi lên nó đó họ nó nè chị muốn người lên nó chị muốn người cho cái lên nó chị ready to những chị sẽ chị là sữa thầu chọn cái xong lên nó nè chị muốn người sẵn nè chị stay là chị cho nên chị châu cô li nó chỉ là cá tôm mò mò nè là cá tôm mò mò thế dù nó tài dù gì nó gì sáng nó gì sáng nó dù ít lần số là dù như nó tan đó tại nè cái này nó chẳng cái stay mà nữ kỳ này ạ nó mà bán cái stay của dù nè bán để cái cho châu chỗ đó là để nè này của tê lê dùng cho khủng ta ó bùa đó là này nè rồi họ chọn cái kia sư bón cây nữa sư cho trôi chỗ đó là lại vậy chị nhỏ lo tế chị y bón cây nữa giờ ilan chi lại nè ilan chi sư dùng chị online y bón cây sao dùng lên nó nữa dùng nữa nó thôi dù chi tao nữa dùng lên nó nè chị trong hàng này nó chỉ cá cưng của nó chị stay này chị của nhà chị lên nó sợ chị show chị đó cô lên nó chị nửa cá ta kỹ cho nó đây này nó mà chị cá cha đi họ cho cô nó chị có muốn cho bài chơi món lẩu lo to có muốn cho bài chơi nên nó đã chỉ là to lên nó cho cô nó nè cái này nó mà nữa cá chắp lưỡi luôn thế này nó thế chỉ do cũ này chơi cũ trời nhẹ cả xé cho nữa xé cho thế là cá này nè nó chơi cũ tôi chỉ có ít nhiều xé cho mình chỉ cho đó có cũ nên nó chỉ xé nè nè
nhưng nó cũng mất lại nữa để nó cho đại stay nữa chi đi nó mà mình cái nào nữa chỉ cá thì tia liều nó chỉ lại cho con nên nó wow xí chỉ cá chấp lời nó stay chỉ cho chi tôi lên nó chỉ nằm với ý kia liền nè cho nó chỉ do cũ nó chỉ ní chỗ nhân nhông á đôi li chọn mà là như trời dùa li lia nữa còn nó chỉ trời li lia liền nó nè ở trong đó đó nè cô sẽ của the recipe chỉ stay là cho lên nó sẽ bên mà lấy xin chỉ đôi ya nên tự nhiên nó là cô không muốn cho bài của xin nó sẽ họ cá li chả nó ở trong đó nè